Hi, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với các bạn bộ phát Wi-Fi Cisco CBWK150AX rất là phù hợp để mà sử dụng cho các doanh nghiệp nhỏ đang có nhu cầu muốn nâng cấp lên mạng Wi-Fi 6. Thiết bị này thì sẽ hoạt động ở băng tần kép bao gồm dài 2.4 và 5 GHz và sẽ có tốc độ dữ liệu tổng hợp lên đến 1,488 Gbps, đáp ứng tốt nhu cầu sử dụng mạng không dây ngày càng tăng tại doanh nghiệp cho các ứng dụng chiếm nhiều băng thông như là video hay là họp Zoom vân vân. Với khả năng chịu tải lớn lên tới tận 400 client thì đây sẽ là lựa chọn ngon, bổ và giá hợp lý cho các doanh nghiệp quy mô dưới 100 người. Ok, và mình sẽ unbox cho các bạn xem ở bên trong thiết bị như thế nào nhé. Đi kèm với thiết bị thì sẽ có một tờ hướng dẫn sử dụng nhanh này. Còn đây thì là thiết bị của chúng ta. Các bạn có thể thấy là rất là nhỏ gọn đúng không? Cầm trên tay rất là nhẹ. Đó, và rất nhỏ, chỉ bằng đúng bằng lòng bàn tay của mình này. Đó. Để xem phụ kiện còn có gì nữa nhá. Đây là một cái bộ giá đỡ để chúng ta có thể là gắn ở phía sau thiết bị này, cái lưng này. Đó, sau đó thì chúng ta sẽ gắn lên trên trần nhà hoặc là trên phía tường chẳng hạn. Tiếp theo thì còn có một bộ vít nở nữa. Ngoài ra thì hãng Cisco cũng đã trang bị sẵn một cái dây LAN đi kèm rồi, cái dây LAN RJ45. Ok, còn đây là thiết bị của chúng ta này. Cực kỳ nhỏ gọn ạ. Rất là nhẹ. Màu trắng cũng rất là xinh xắn. Và thiết kế nhỏ gọn như thế này thì rất là thẩm mỹ đúng không? Chúng ta có thể treo lên trên trần nhà hoặc là trên tường thì hoàn toàn nó không có những cái dạng râu gắn ra bên ngoài loằng ngoằng đúng không? Đó thì rất là thẩm mỹ và cho các cái khu vực mà chúng ta lắp đặt. Thì các bạn sẽ thấy là ở đây có một cái đèn LED báo hiệu trạng thái hoạt động của thiết bị này. Ở mặt sau thì các bạn sẽ thấy ở đây sẽ có một cái cổng Ethernet RJ45 này. Và cổng này thì sẽ hỗ trợ nhận nguồn PoE nhé. Tức là chúng ta sẽ có thể cấp nguồn cho thiết bị này thông qua là một cái PoE injector, hoặc là chúng ta hoàn toàn có thể nối trực tiếp dây LAN từ cổng của switch PoE sang đây. Thì AP sẽ vừa có nguồn điện để hoạt động, vừa có mạng để mà phát Wi-Fi luôn. Ngoài ra thì ở đây có một cái nút reset tròn tròn nhỏ xíu ở giữa này, là nút reset để mà chúng ta có thể khôi phục lại cài đặt gốc cho AP trong trường hợp cần thiết. Và ở đây thì cũng có một cái lỗ khóa vật lý ở capacitor này. Cái này thì để chúng ta có thể khóa thiết bị lại đúng không? Và phòng cái trường hợp bị trộm cắp thiết bị. Đó, về mặt thiết kế thì thiết bị nó cũng rất là gọn nhẹ như thế, thẩm mỹ và đầy đủ mọi thứ cho một cái môi trường doanh nghiệp nhỏ rồi. Về phần cứng thì AP được trang bị bộ xử lý lõi tứ 1 GHz, RAM 1 GB, Flash 512MB, cho phép AP xử lý các tác vụ mạng với hiệu suất cao. Và thiết bị thì được tích hợp đầy đủ các cái công nghệ tiên tiến nhất của Wi-Fi 6 như là OFDMA này, DRS Coloring này, TWT hay là Bluetooth 5.0, WPA3 hay là beamforming để mà giúp tối đa hóa thông lượng cho mạng, giảm nhiễu kênh, giảm độ trễ mạng, tiết kiệm năng lượng, định vị hay là theo dõi tài sản cũng như là bảo mật mạng nâng cao. Bên cạnh đó thì công nghệ MoMeMo 2X2 với 2 radio thu, 2 radio fast và 2 luồng spatial stream thì cho phép AP có thể truyền dữ liệu đồng thời cho 2 thiết bị tại một thời điểm. Tất nhiên là cái thời gian này thì nó sẽ tính bằng mili-giây thôi, rất là nhỏ và chúng ta sẽ không nhìn thấy bằng mắt thường được. Tuy nhiên thì nó sẽ giúp là tối đa hóa thông lượng cho mạng, khả năng chịu tải tới 400 thiết bị đồng thời thì cũng cho phép AP đáp ứng tốt yêu cầu về băng thông tại những nơi có mật độ thiết bị cao. Một tính năng rất hay nữa ở trên AP này đó là khả năng hỗ trợ công nghệ Mesh. Kết hợp với các bộ mở rộng mạng của Cisco giúp dễ dàng nâng cao phạm vi phủ sóng và đảm bảo băng thông cho toàn doanh nghiệp khi mà không muốn đầu tư thêm các mạng và switch. Và Cisco cũng rất chú trọng đến khả năng bảo mật của thiết bị khi mà đã trang bị cho AP chuẩn bảo mật WPA3 mới nhất, kèm theo đó là khả năng xác thực cổng 802.1x theo địa chỉ MAC hay là xác thực Radius để ngăn chặn các luồng truy cập trái phép. Các AP CBWK150AX có thể được quản lý hoàn toàn trên điện thoại của bạn mà không cần sử dụng đến controller vật lý. Trên cửa hàng Google Play hay là App Store thì đều có bản Cisco Business Mobile hoàn toàn miễn phí và các bạn chỉ cần download về là đã có thể quản lý toàn bộ Wi-Fi một cách rất là trực quan và đơn giản. Và các thao tác thay đổi cấu hình này, giám sát mạng thì hoàn toàn có thể thực hiện ngay trên điện thoại của chúng ta và truy cập từ bất cứ đâu miễn là có internet hoặc là 4G là được, rất là tiện lợi.
và khi mà có vấn đề gì thì dù là đang ở nhà hay là đang đi công tác thì cũng có thể kiểm tra được hệ thống mạng một cách rất là dễ dàng và nhanh chóng. Ngoài ra thì công cụ này cũng có bản Cisco Business Dashboard trên giao diện web, miễn phí quản lý tới tối đa 25 thiết bị. Và với các mạng doanh nghiệp quy mô nhỏ dưới 25 AP thì hoàn toàn chúng ta có thể sử dụng công cụ này trên máy tính để mà quản lý tập trung toàn bộ các AP rất đơn giản và tiện lợi. Ok, như vậy là mình vừa giới thiệu nhanh cho các bạn những cái đặc điểm cũng như là tính năng cơ bản nhất về Wi-Fi 6 Cisco CBWK 150AX/S. Các bạn có thể xem chi tiết thông số kỹ thuật của sản phẩm trong link mình để bên dưới mô tả của video nhé. Và nếu thấy video này hữu ích thì đừng quên ủng hộ mình cũng như là CNTT Shop một like, share và subscribe nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã dành thời gian theo dõi video này. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.